Chào mừng bà con và quý độc giả đến với chuyên mục Nghiên cứu chuyên sâu của Thư viện Nông nghiệp. Để giúp quý vị tối ưu hóa hiệu quả sử dụng phân bón sinh học và tránh lãng phí chi phí đầu tư, bài viết này sẽ phân tích chi tiết, chuẩn xác dưới góc độ khoa học sinh hóa về sự khác biệt căn bản giữa ba nhóm hợp chất hữu cơ: humic acid, fulvic acid và amino acid. Chất mùn, humus, đóng vai trò cốt lõi trong độ phì nhiêu của đất, chứa hai phân hệ axit hữu cơ quan trọng là humic và fulvic acid. Chúng được tạo thành từ sự phân giải sinh học lâu dài của các sinh khối thực vật, động vật dưới tác động của vi sinh vật đất. Ngược lại, amino acid, acid amin là các phân tử hữu cơ cơ bản tạo nên protein của sinh vật sống, được tổng hợp trực tiếp thông qua hoạt động đồng hóa sinh hóa của tế bào thực vật. Xét về mặt sinh lý học thực vật, humic và fulvic hoạt động như những chất điều hòa gián tiếp bên ngoài môi trường đất hoặc xúc tác hấp thu trên bề mặt. Trong khi đó, các amino acid tự do, L-amino acids, hoạt động trực tiếp trong các chu trình trao đổi chất nội bào. Sự khác biệt căn bản này phân định rõ vai trò cải tạo, tối ưu hóa môi trường sống của chất mùn so với vai trò nguyên liệu kiến tạo cấu trúc tế bào của acid amin. Về mặt vật lý, ba nhóm chất này thể hiện sự phân tách rõ rệt về cấu trúc đại phân tử, điện tích bề mặt và khả năng hòa tan trong nước ở các dải pH khác nhau. Để ứng dụng hiệu quả trong canh tác thực tế, người sản xuất cần nắm vững các thông số lý hóa chuẩn xác của từng nhóm. Điều này ngăn ngừa sự lãng phí phân bón, tránh các tương kỵ hóa học trong phối trộn và tối ưu hóa tối đa sinh lý cây trồng trong từng giai đoạn. Humic acid là hỗn hợp phức tạp của các chuỗi carbon vòng thơm ngưng tụ, có khối lượng phân tử rất lớn, dao động từ 50.000 đến 100.000 Dalton hoặc cao hơn. Đặc tính lý hóa quan trọng nhất của humic acid là không tan trong nước ở điều kiện pH acid, pH nhỏ hơn 2, nhưng tan tốt trong môi trường kiềm, pH lớn hơn 8. Do có kích thước hạt keo lớn, humic acid tồn tại chủ yếu ở thể keo, không phân tán mạnh trong dung dịch đất tự nhiên. Cấu trúc phân tử humic acid chứa nhiều nhóm chất phân cực hoạt động mạnh như carboxyl trừ COOH và hydroxyl phenolic trừ OH. Các nhóm chất này cung cấp các vị trí tích điện âm trên bề mặt phân tử, đóng vai trò chủ chốt trong các phản ứng trao đổi ion và giữ chặt các chất dinh dưỡng dạng cation. Nhờ đó, humic acid có khả năng đệm pH cực tốt, giúp ổn định môi trường rễ trước những biến động đột ngột của thời tiết và hóa chất bón vào. Fulvic acid có cấu trúc tương tự humic acid, nhưng mạch carbon ngắn hơn, ít vòng thơm ngưng tụ hơn và khối lượng phân tử nhỏ hơn nhiều, dao động từ 1.000 đến 10.000 Dalton. Khác với humic, fulvic acid tan hoàn toàn trong nước ở mọi dải pH từ acid, trung tính đến kiềm. Nhờ độ nhớt thấp và khả năng phân tán cao, fulvic acid dễ dàng di chuyển trong các mao quản đất và xâm nhập sâu vào các tầng rễ của cây trồng. Điểm đặc trưng nhất của fulvic acid là chứa hàm lượng oxy rất cao dưới dạng các nhóm chất hoạt tính carboxyl và hydroxyl, vượt trội hơn so với humic acid. Mật độ điện tích bề mặt lớn này đem lại cho fulvic acid khả năng tạo phức chelate mạnh mẽ với các kim loại đa lượng và vi lượng. Sự xuất hiện của fulvic acid trong đất giúp hòa tan các muối khoáng khó tiêu, biến các ion kim loại bị khóa chặt thành dạng dễ hấp thu cho rễ. Khác hoàn toàn với cấu trúc mùn đa phân tán, amino acid là những hợp chất hữu cơ có cấu trúc tinh thể xác định, chứa một nhóm chất amin NH2 và một nhóm carboxyl COOH. Khối lượng phân tử của các đơn phân amino acid cực kỳ nhỏ, chỉ từ 75 đến 200 Dalton. Trong nông nghiệp, thực vật chỉ hấp thu và sử dụng sinh học hiệu quả dạng đồng phân L-amino acid tự do, trong khi dạng D-amino acid hầu như không có hoạt tính sinh học. Nhờ cấu trúc lưỡng tính, điện tích mang cả cực dương NH3+ và cực âm COO-, amino acid có khả năng tương tác linh hoạt với cả cation và anion trong dung dịch. Kích thước phân tử siêu nhỏ cho phép L-amino acid được hấp thu nguyên vẹn qua màng tế bào của khí khổng lá và rễ non mà không cần thông qua bất kỳ quá trình phân giải trung gian nào, giúp cây trồng phản ứng lập tức với các điều kiện dinh dưỡng bổ sung. Cơ chế tác động chủ đạo của humic acid nằm ở khả năng nâng cao dung tích hấp thu cation CEC của đất trồng. Khi bón humic acid vào đất cát hoặc đất bị bạc màu, các phân tử humic tích điện âm sẽ liên kết và giữ lại các ion dương quan trọng như kali, K+, canxi, Ca2+, magie, Mg2+, ammonium, NH4+.
Điều này ngăn chặn triệt để hiện tượng rửa trôi dinh dưỡng khi gặp mưa lớn hoặc tưới tiêu quá mức ở các tầng đất mặt. Bên cạnh đó, humic acid liên kết vật lý với các hạt sét trong đất thông qua cầu nối cation, hình thành các tập hợp đất vững chắc, soil aggregates. Cấu trúc này làm tăng độ xốp, cải thiện tính thoáng khí và tối ưu hóa khả năng giữ ẩm của đất sét nén chặt. Đất tơi xốp hơn sẽ kích thích sự phát triển mạnh mẽ của hệ rễ tơ, tạo điều kiện cho vi sinh vật có lợi hiếu khí hoạt động mạnh mẽ, từ đó phục hồi độ phì nhiêu của đất. Fulvic acid tác động thông qua cơ chế chelate hóa mạnh mẽ, trực tiếp chuyển hóa các khoáng chất khó tan trong đất thành dạng hòa tan. Phân tử fulvic acid bao bọc quanh các ion kim loại trung vi lượng như sắt, kẽm, đồng, mangan bằng các liên kết phối trí vững chắc. Phức hợp fulvic kim loại này ổn định trong đất, không bị kết tủa bởi ion phosphat hoặc bị cố định bởi keo đất, giúp rễ cây dễ dàng hấp thu dinh dưỡng đa lượng lẫn vi lượng. Ở cấp độ sinh lý học, fulvic acid tương tác trực tiếp với màng sinh chất của tế bào rễ, làm thay đổi điện thế màng và kích hoạt bơm proton ATPase. Hoạt động này làm tăng tính thấm của màng tế bào, giúp cây hấp thu nước và các ion dinh dưỡng thụ động lẫn chủ động nhanh hơn rất nhiều. Hơn nữa, tính kháng oxy hóa cao của fulvic acid bảo vệ các mô non khỏi tác động tiêu cực của các gốc tự do phát sinh khi thời tiết khắc nghiệt. Cơ chế sinh học của amino acid tập trung vào việc bỏ qua quá trình đồng hóa đạm của thực vật. Khi hấp thu đạm vô cơ, nitrat hay ammonium, cây phải tiêu tốn một lượng năng lượng lớn, ATP, để khử và chuyển hóa thành axit amin trước khi tổng hợp protein. Việc cung cấp trực tiếp éo amino acid qua lá hoặc rễ giúp cây bỏ qua bước trung gian tiêu tốn năng lượng này, giải phóng nguồn năng lượng tích lũy cho quá trình ra hoa, đậu quả. Ngoài ra, một số amino acid đóng vai trò là tiền chất kích hoạt sinh tổng hợp phytohormone nội sinh. Điển hình, L-tryptophan là tiền chất tổng hợp auxin kích thích kéo dài tế bào rễ. L-glutamic acid đóng vai trò trung tâm trong quá trình đồng hóa nitơ và tổng hợp các axit amin khác. Các axit amin như proline, glycine có tác dụng điều hòa thẩm thấu vượt trội, bảo vệ tế bào thực vật khỏi bị mất nước trong điều kiện khô hạn, nhiễm mặn. Tiêu chí khối lượng phân tử phân định rõ giới hạn tác động vật lý của ba hợp chất này. Humic acid có kích thước lớn, trên 50.000 Dalton, nên hoạt động bề ngoài rễ và đất, không thể hấp thu qua biểu bì lá. Fulvic acid ở mức trung bình, 1.000 đến 10.000 Dalton, hoạt động linh hoạt cả trong đất và bắt đầu thâm nhập tế bào lá. Amino acid có kích thước siêu nhỏ, nhỏ hơn 200 Dalton, dễ dàng khuếch tán trực tiếp qua màng bán thấm của tế bào rễ và lá. Xét về độ hòa tan và tương tác pH, humic acid yêu cầu môi trường kiềm để phân tán ổn định và sẽ kết tủa đen trong môi trường axit mạnh. Trái lại, fulvic acid thể hiện tính bền vững hóa học cao khi hoàn toàn không bị ảnh hưởng bởi sự thay đổi pH của dung dịch bón hay dịch đất. Amino acid tan tốt trong nước, nhưng độ ổn định phụ thuộc vào điểm đẳng điện PI của từng loại axit amin, dễ bị vi sinh vật phân hủy nếu để lâu. Về đích tác động sinh học, humic tập trung tối ưu lý hóa đất, gián tiếp kích thích sinh trưởng rễ nhờ hiệu ứng hormone giả, auxin-like. Fulvic acid tập trung vào cơ chế vận chuyển dinh dưỡng, cải thiện tính thấm màng tế bào rễ và lá, đẩy nhanh tốc độ hấp thu vi lượng. Amino acid đóng vai trò trực tiếp làm viên gạch cấu trúc nội bào, trực tiếp tham gia chuỗi phản ứng enzymatic và sinh tổng hợp chất hữu cơ của thực vật. Sự kết hợp đồng thời của humic, fulvic và amino tạo nên một tam giác dinh dưỡng có tính cộng hưởng sinh học cực kỳ mạnh mẽ. Humic đóng vai trò neo giữ cấu trúc đất rễ. Fulvic hoạt động như người dẫn đường đưa các khoáng chất khó tiêu vào dòng vận chuyển tế bào, còn amino acid nhận nhiệm vụ chuyển hóa nội bào tức thì. Sự phối hợp này nâng hiệu suất hấp thu phân hóa học thông thường tăng từ 30% lên đến hơn 50%. Trong quy trình tưới gốc hoặc bón đất, công thức phối hợp lý tưởng là humic kết hợp với fulvic acid theo tỷ lệ 3:1 hoặc 4:1. Humic acid sẽ ổn định keo đất ở tầng mặt và tầng trung, tạo màng bọc bảo vệ phân lân P không bị cố định bởi ion sắt, nhôm trong đất phèn. Đồng thời, fulvic acid len lỏi sâu xuống các tầng đất dưới để phóng thích các vi lượng bị bó buộc, giúp rễ tơ ở tầng sâu dễ dàng khai thác dinh dưỡng. Đối với quy trình phun qua lá, hỗn hợp fulvic acid và amino acid là lựa chọn tối ưu kỹ thuật. Tuyệt đối không được pha thêm humic acid thô chưa qua tinh chế để tránh nghẹt bét phun và gây cháy lá.
Fulvic acid đóng vai trò hoạt chất hỗ trợ thấm, mở đường qua lớp sáp cutin của lá, tạo phức chelat tức thời với các amino acid và nguyên tố vi lượng Fe, Zn, Bo đi kèm, đưa chúng trực tiếp vào khoang tế bào chỉ sau vài giờ phun. Khi thực hiện phối trộn các dòng sản phẩm này trong bể chứa quy mô lớn, kỹ sư nông học cần đặc biệt kiểm soát chỉ số pH của dung dịch phối trộn trong dải từ 5.5 đến 6.5. Việc đổ humic acid nồng độ cao trực tiếp vào dung dịch chứa phân bón axit như lân hoặc các dòng vi lượng sulfat sẽ kích thích phản ứng tạo tổ đen lơ lửng. Do đó, cần hòa loãng từng thành phần riêng biệt và thêm chất đệm ổn định trước khi hòa chung. Về chu kỳ sinh trưởng, việc áp dụng cần được phân định khoa học. Giai đoạn kiến thiết cơ bản và phục hồi sau thu hoạch cần ưu tiên humic acid bón gốc mạnh để kích rễ và tái tạo đất. Giai đoạn ra hoa và thụ phấn cần ưu tiên bón bổ sung fulvic acid kết hợp boron để tăng tỷ lệ đậu quả. Giai đoạn nuôi quả non hoặc khi cây gặp bất lợi thời tiết, hạn, mặn là thời điểm vàng để phun amino acid nhằm bảo vệ năng suất tối đa. Xu hướng nông nghiệp hiện đại đòi hỏi việc sử dụng các chế phẩm sinh học phải đi vào thực chất, dựa trên các nghiên cứu định lượng rõ ràng thay vì cảm tính. Việc hiểu rõ bản chất hóa học của humic, fulvic và amino acid giúp nhà nông chủ động kiểm soát quy trình dinh dưỡng cây trồng. Đây là chìa khóa để giảm bớt sự lệ thuộc vào các dòng phân bón vô cơ nồng độ cao, hạn chế tình trạng đất bị chai cứng, hoang hóa và chua hóa. Bảo vệ đất bằng humic, giải quyết dinh dưỡng bằng fulvic và tăng sức chống chịu bằng amino acid chính là lộ trình kỹ thuật bền vững. Sự chuyển dịch này không chỉ tối ưu chi phí đầu tư phân bón mà còn góp phần duy trì mật độ các quần thể vi sinh vật bản địa hữu ích trong đất trồng. Việc ứng dụng đồng bộ, đúng hàm lượng và đúng thời điểm các hợp chất hữu cơ sinh học này sẽ đảm bảo năng suất ổn định lâu dài cho mọi nhà vườn. Thư viện Nông nghiệp xin chân thành cảm ơn sự đồng hành của quý bà con và các bạn đồng nghiệp. Hy vọng những chia sẻ kỹ thuật trên đây sẽ là cẩm nang hữu ích giúp tối ưu hóa hiệu quả canh tác và hướng tới một nền nông nghiệp bền vững. Kính chúc quý nhà vườn những mùa màng bội thu và phát triển ổn định. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các bài viết phân tích chuyên sâu tiếp theo.